Chào mừng Nị đã quay trở lại với series giới thiệu về nhạc cổ điển. Nay mình sẽ nói chuyện về một nhạc sĩ nổi tiếng không kém Mozart, đó là Ludwig van Beethoven. Giờ mình xem hai hình sau nha. Bên trái là Mozart, bên phải là Beethoven. Nhìn trang phục thôi là thấy phong cách âm nhạc của hai người này khác nhau xa lơ xa lắc luôn rồi nè ha. Mozart thì chỉnh chu, tươm tất, ví dụ như vậy nè. Còn Beethoven thì hơi bụi bặm, lôi thôi, nó giống như kiểu một ngôi sao nhạc rock của thời đó vậy nị. Rồi, thì ngôi sao nhạc rock của chúng ta cũng sinh ra trong một gia đình âm nhạc và có một người ba kỳ vọng cao như Mozart vậy đó. Nhưng mà ba của Beethoven đối xử với con mình rất là tệ. Ông hồi nhỏ thường xuyên bị ba ép tập đàn và bị đánh đập mỗi khi ba của ông say xỉn. Điều này đã để lại một vết sẹo không bao giờ lành trong cuộc đời ông và cũng góp phần hình thành cái phong cách lập dị, ngại giao tiếp và dễ kích động của ông về sau này. Một thông tin thú vị nữa là ông từng là học trò của Haydn. Nị còn nhớ Joseph Haydn không? Cái bản giao hưởng Surprise, ngạc nhiên chưa đó Nị? Nhưng mà nhìn hình hai người này không thì Nị có thể thấy là với phong cách khác nhau như vậy thì Beethoven không thể học Haydn lâu được. Và dĩ nhiên mối quan hệ thầy trò cũng không tốt lắm. Người ta cũng hay nói nhiều về việc Beethoven bị điếc vào lúc lớn tuổi. Nị tưởng tượng xem một nhạc sĩ bị điếc cũng giống như là một họa sĩ bị mù vậy đó Nị. Và căn bệnh đó của ông nó đến từ từ, chứ không phải bất thình lình bị mất thính lực đâu nị. Nên người ta hay nói nhạc của Beethoven ồn ào, nhưng thật ra đó là cái sự đấu tranh của ông với căn bệnh của mình đó. Đó là nỗ lực để nghe được âm thanh mà mình tạo ra đó nị. Nên nhạc của Beethoven sẽ có những cái đoạn lặp đi lặp lại với âm lượng tăng dần, kiểu như một lần nữa đi, nhạc to hơn nữa, tôi muốn nghe rõ hơn nữa. Thật ra nị, không phải bản nào cũng kịch tính vậy đâu. Beethoven vẫn có những đoạn nhạc rất là lãng mạn. Điển hình là bản nhạc nổi tiếng Sonata Ánh Trăng. Bản mà mọi người hay nghe thật ra chỉ là chương một của cái bản sonata đó thôi. Và nếu nị còn nhớ bài kỳ trước thì chương một của sonata thường là sẽ có tiết tấu nhanh. Nhưng đây là một bản sonata hiếm hoi, Beethoven không theo quy luật đó. Nên giai điệu như nị thấy rất chậm rãi, nhẹ nhàng. Và thật ra cái tên Sonata Ánh Trăng này không phải là do Beethoven đặt đâu, mà là do một nhà thơ người Đức đặt. Vì nghe bản nhạc này làm ông liên tưởng tới cảnh ánh trăng đang soi bóng xuống hồ nước lấp lánh. Giờ mình cùng ngắm trăng một chút nha.
giai điệu bản này đẹp quá nhỉ ha. Giờ tưởng tượng mình vô quán cà phê, ngồi nhìn ra ngoài hồ rồi nghe bản này nị. Tuyệt vời luôn. Ngoài ra thì Beethoven còn nổi tiếng với những bản giao hưởng vô cùng đặc sắc. Đầu tiên thì cô sẽ nói sơ cho Nị hiểu về thể loại giao hưởng. Giao hưởng nó khác concerto ở chỗ là cả dàn nhạc sẽ cùng chơi một bản nhạc, chứ không có một nhạc cụ nào chính solo như kiểu concerto hết á. Thì một nhạc giao hưởng nhìn thì nhiều nhưng mà đều có quy luật hết á. Nói chung là tất cả nhạc cụ trong dàn nhạc giao hưởng sẽ được chia làm 4 bộ chính, đó là bộ dây, bộ gỗ, bộ đồng và bộ gõ. Đây là hình sơ đồ dàn nhạc khi biểu diễn này nị. Bộ dây thì đơn giản là bao gồm những nhạc cụ có dây, dễ hiểu mà: violin, viola, cello, contrabass. Còn bộ gỗ thì bao gồm những loại kèn làm từ gỗ như là clarinet, oboe, flute, basson. Rồi còn bộ đồng thì bao gồm các loại kèn đồng như là cor, tuba, trumpet, trombone. Còn bộ gõ là bao gồm mấy nhạc cụ như trống nè, hay là cái triangle, kiểu như là cái kẽn đó nị. Người điều khiển là nhạc trưởng, sẽ đứng đầu dàn nhạc. Thì đại loại thành phần dàn nhạc là như vậy, người ta có thể bổ sung thêm một vài nhạc cụ khác, nhưng mà cơ bản là nó như vậy á nị. Một bản giao hưởng cũng có nhiều chương và dài hơn một bản concerto. Thay vì có 3 chương như concerto hay sonate thì giao hưởng sẽ có 4 chương, với chương 1 có tiết tấu nhanh, chương 2 chậm, chương 3 lại là giai điệu có tính vũ khúc, và chương 4 lại quay trở lại nhanh. Nói chung là nó giống concerto, có điều là thêm một cái chương 3 vô giữa thôi. Giờ mình sẽ nghe một bản giao hưởng số 5 siêu nổi tiếng của Beethoven. Tên bản này là giao hưởng định mệnh, với âm thanh mở đầu là tiếng gõ cửa của định mệnh và sự đấu tranh của con người chống lại định mệnh nha. Chuẩn bị nha. 1. Cốc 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 cốc, cốc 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 cốc. Nghe thử nha. Ngoài ra,
Còn một bản nữa cũng rất nổi tiếng, đó là Symphony số 9, Ode to Joy. Đây là bản nhạc có khả năng kết nối tất cả mọi người với một khí thế hừng hực luôn. Cô sẽ để link ở bên dưới cho Nị nghe thêm nha. Thì Nị thấy đó, âm nhạc của Beethoven á, rất hoành tráng nhưng cũng có lúc dịu dàng, tình cảm và đặc biệt á, là sẵn sàng đạp đổ mọi khuôn khổ. Ví dụ như ở trên cô nói đó, chương 1 của sonat á, là theo luật là phải nhanh, nhưng mà tôi là Beethoven, tôi không thích, tôi muốn nó chậm và tình cảm, thế là tôi biết thôi. Đó cũng là tính cách của Beethoven đó Nị. Và với cái tính cách đó, Beethoven đã làm nên một cuộc cách mạng trong lịch sử âm nhạc và được xem là người đã góp phần cho sự mở đầu của một thời kỳ mới, đó là thời kỳ lãng mạn, với những nhạc sĩ cá tính và những giai điệu hùng tráng nhưng mà rất lãng mạn và tha thiết. Kỳ sau á, mình sẽ tìm hiểu về thời kỳ này nha. Đây là một thời kỳ rất là tuyệt vời luôn á Nị. Mong Nị thành người đàng hoàng. Bye Nị.